Quan đại, lúc cậu nhìn thấy bức thư này, tôi đã không còn nữa. Cậu cũng đừng buồn. Cái chết đối với chúng ta mà nói chỉ là vấn đề sớm muộn. Tôi sắp được gặp các chiến hữu của chúng ta rồi. Cậu nên thấy vui thay tôi. Cuộc đời này của tôi, hơn nửa cuộc đời đều là đánh trận. Nửa đời sau thì dẫn các cậu phá án. Cuộc đời này, tôi không dám nói là vinh quang. Ít nhất thì tôi thấy mình xứng đáng với đảng này. Tôi đi rồi. Chỉ có một chuyện là tôi không yên lòng. Quan đại, tôi biết tôi có lỗi với cậu. Chuyện của Tiền Hữu Tài khiến cậu chịu khổ theo tôi. Cả đời này tôi đều trong sạch rõ ràng. Duy chỉ có chuyện này là chưa rõ trắng đen. Nói thật, nó giống như một ngọn núi đè trong lòng tôi vậy. Quan đại, cậu nhất định phải đồng ý với tôi. Tìm được một Tân Cửu, tìm được Sơn Hà, công khai chân tướng của chuyện này tới khắp thiên hạ. Nhất định phải thay tôi xin lỗi chân thành. Tới đồng chí Tiền Hữu Căn, tôi không còn cơ hội rồi. Đại Lực, ông nói xem, có phải vì Đại Quốc muốn hoàn thành tâm nguyện của Tư Vân nên cố tình ly hôn? Tôi nghe bà nói Triệu Đại Quốc đúng là một vị Phật sống. Người như nó cũng làm chuyện này. Tư Vân bị ung thư. Lúc Đại Quốc ly hôn, nó có biết không nhỉ? Nếu nó biết, tôi hỏi ông đấy, nó còn ly hôn không? Người cũng đã đi rồi. Nói những lời này còn có tác dụng gì? Ba mẹ, Thiên Thành đâu? Ở nhà ông ngoại nó. Đại Quốc, mấy hôm nay con đi làm gì vậy? Con đi tìm công việc. Tìm được việc chưa? Vẫn chưa. Vậy sau này con có dự định gì? Mẹ đừng lo. Con đi xem Thiên Thành trước. Ngủ rồi. Đừng nói nữa. Ngày mai lại nói. Mẹ, Đại Quốc, ba. Đồng chí Triệu, cậu xưng hô như thế chúng tôi không dám nhận. Mẹ, con muốn xem Thiên Thành. Xin lỗi, bây giờ cậu không có tư cách này. Đại Quốc, Thiên Thành ngủ rồi. Sáng mai con tới thăm nó đi. Nếu vậy thì Mẹ cầm chút tiền này mua đồ ăn cho Thiên Thành. Đừng. Cậu cứ tự giữ mà dùng đi. Cháu ngoại của nhà chúng tôi tự nuôi được. Toàn Hoa, ông làm gì vậy? Đây cũng là chút tâm ý của Đại Quốc mà. Không dám. Ba mẹ, sáng mai con lại tới thăm Thiên Thành. Đi.
Toàn Hoa, ông làm gì vậy? Ông quên lúc Tư Vân đi đã dặn dò chúng ta phải đối xử tốt với đại quốc. Ông cũng đồng ý với Tư Vân rồi. Đó là vì tôi muốn con gái chúng ta được vui. Ba, trước khi Tư Vân đi đã để cho ba một bức thư, nói với ba những chuyện nó không yên tâm. Ba tin trong lòng con hiểu rõ nó lo lắng điều gì. Ba và mẹ con lớn tuổi rồi, không lo được nhiều như vậy. Tương lai có một ngày ba mẹ cũng sẽ rời đi. Tới lúc đó chỉ có mình con lớn nhất. Bầu trời này con cũng phải tự gánh gác. Đúng rồi, Thiên Thành đã không còn mẹ nữa. Con muốn cho nó một người cha thế nào? Con xem mà làm đi. Ba, chị Xuân Hoa, ăn đi. Đặc sản tôi mang từ Tân Cương về đấy. Tân Lan. Cô chịu khổ rồi. Những năm này mọi người đều khổ, nhưng đã qua rồi. Phải, đã trôi qua hết rồi. Lúc tôi đi, bộ chăn mà chị tặng tôi luôn mang theo bên người. Có lúc tôi sắp không chịu nổi nữa, tôi lại tự an ủi bản thân rằng ở Bắc Kinh vẫn còn nhiều người nhớ đến tôi. Nhớ chứ. Hơn nữa, tôi cũng nhớ vệ quốc. Còn anh Tôn nữa. Cô đi gặp anh ấy đi. Nhà ba người các cô khó khăn lắm mới được đoàn tụ. Từ từ đã. Uống nước đi. Già rồi. Ai cũng già rồi. Đừng đi nữa. Không đi là tốt. Hôm nay về viện thăm mọi người. Bây giờ viện triều vẫn khỏe chứ?
Khá tốt. Ăn đi. Đều là đặc sản Tân Cương. Tiểu Lý, qua đây giúp tôi. Không biết hành lý của ai bỏ quên. Khá nặng đấy. Tôi giúp cô. Đồ gì mà nặng thế này? Chậm thôi. Còn một cái nữa. Tôi xem nào. Được. Cảm ơn manh mối mà hai người cung cấp. Tiểu Vương, cậu chuẩn bị xe, đưa hai đồng chí về đi. Rõ. Cục trưởng Tôn, đội trưởng Lưu, chúng tôi đi đây, tạm biệt. Vệ Quốc, con mau chóng tổng hợp tình hình đi. Vâng. Tìm tiền hữu căn cho tôi. Được. Làm gì vậy? Trong nhà có việc, có việc thì tìm người khác đi. Người khác không làm được. Chỉ có anh thôi. Đi. Chờ đã. Nào, đi. Chính là đây. Cảnh sát, ngài tới rồi à? Anh tới rồi à? Tôi có chút chuyện muốn tìm hiểu chút. Được, ngài nói đi, tôi xem tôi giúp được gì. Dây thừng này chỗ cậu có bán không? Ngài xem bên kia đi. Đều giống nhau hết cả. Cái này. Đây là cây gai dầu loại 3 ở Chiết Giang. Được, nếu cần gì chúng tôi lại đến. Được, cảm ơn nhé. Cái này, kiểm tra kỹ lại cái này. Được, phải kiểm tra rõ. Gom cái này lại đây. Được. Thông qua cuộc điều tra của chúng tôi, dây thừng gai dầu này là sản phẩm của xưởng gỗ Hoàng ở quận Thông. Địa điểm bán hàng ở Bắc Kinh. Cây gai dầu loại 3 ở Chiết Giang. Chú Tiền xem thử đi. Cái túi lưới xanh này là sản phẩm của một xưởng sợi ở Bắc Kinh. Nơi bán cũng chỉ giới hạn ở Bắc Kinh thôi. Đặt ở đó đi. Trên tấm nhựa này có 2 dấu giày không hoàn chỉnh. Dấu đầu tiên có hoa văn giống chiếu. Dấu giày vải của hãng Tam Dương Bắc Kinh. Ngoài ra dấu giày ở đoạn trước không rõ. Nhưng qua suy đoán, giày này không phải sản phẩm của Bắc Kinh. Điều này chứng tỏ giữa người bị hại và người gây án ít nhất có một người liên quan tới Bắc Kinh. Chúng tôi đã gửi thông báo tới tất cả các phòng an ninh trong thành phố, yêu cầu kiểm tra tất cả những người mất tích trước ngày 24 tháng 9, bao gồm cả những người vào Bắc Kinh thăm họ hàng, khám bệnh. Tuy nhiên, vì hiện nay dân số Bắc Kinh quá đông, nên mức độ kiểm tra cũng hơi lớn. Thằng nhóc này cũng khá lanh lợi. Nếu là sở trưởng Trương trước đây thì... Đại Tiên, đừng lẩm bẩm nữa. Nói suy nghĩ về vụ án này đi. Đợi chút, rót nước đi. Chú Tiền, uống nước đi, khá tinh ý đây. Tôi nghĩ hiện trường đầu tiên của vụ án này chắc là ở trong nhà. Ít nhất là 2 nam giới cùng lúc gây án. Một người chưa tới 30, cơ thể cường tráng. Có thể là một thủy thủ, hoặc là người làm công việc ngoài trời. Người còn lại khoảng 40 tuổi, cơ thể khá gầy. Từ ảnh hiện trường có thể thấy
Thi thể bị cắt rất gọn, cũng đã thực hiện xử lý cầm máu và ngăn máu chảy ra ngoài. Nếu như ở bên ngoài, cho dù thế nào cũng bị dính chút bùn đất. Chú ý tới một chi tiết nữa. Cách buộc dây thừng khá đặc biệt, gọi là nút thuyền viên. Đây là cách buộc quen dùng của các thủy thủ. Bây giờ có một vài nhân viên làm việc bên ngoài cũng dùng cách này. Còn suy đoán về độ tuổi thì là thế này. Hành lý này theo ước lượng bằng mắt, ít nhất cũng khoảng 50 cân. Anh nhìn đi, rất gọn gàng, không hề lộn xộn. Nhưng từ ga tàu lên tới tàu, khoảng cách cũng không gần, chứng tỏ có một người rất khỏe. Nhưng anh xem hành lý này đi, chỗ nối tay cầm này bị rách rồi. Điều này chứng tỏ cái gì? Dù là vác trên vai hay xách bằng tay, người này cũng không có sức mấy. Anh ta không làm được. Cho nên anh ta kéo lê hành lý này trên đất, mới tạo ra hiệu quả này. Chú Tiền, cháu thấy chú còn sót một khả năng. Nếu như người gây án là phụ nữ thì sao? Phụ nữ cũng phù hợp với những điều kiện mà chú vừa nói. Đúng. Tôi thấy cuộc họp này hay đấy. Tôi thấy dưới sự dẫn dắt của đồng chí Tiền Hữu Căn, mọi người đều bắt đầu động não suy nghĩ rồi. Đây chính là một sự khởi đầu tốt. Vậy đi, vụ án này sẽ tiếp tục điều tra theo hai hướng suy nghĩ này. Được rồi, tan họp. Chú Tiền, cháu thật sự muốn học theo chú. Chú nhận cháu làm học trò đi. Tôi thấy cũng được. Hay là anh cứ nhận nó đi. Nếu trong vòng 1 tháng anh dẫn nó phá được vụ án này, vậy tôi thật sự phục anh. Muốn làm đồ đệ của Tiền Hữu Căn tôi đâu có dễ vậy. Nếu cậu có thể phá được vụ án này, tôi sẽ suy nghĩ thêm. Vâng. Nghe thấy chưa? Có được không đấy? Được chứ? Ba yên tâm đi. Thằng nhóc. Tiểu Mao, mà đi kiểm tra đi. Được. Vệ Quốc, mắt chú không tốt. Phía sau đó viết gì vậy? 1, còn có 5. 731215. Chí Điền, gọi điện thoại đi. Được. Chúng cháu đã đối chiếu rồi. Cuộc gọi đó từ điện thoại của một cửa hàng thực phẩm ở tiệm Quang Đông. Bây giờ cơ bản có thể xác định người chết chính là người tên Trần Nhất Hạo trong tiệm. Ngày 24 tháng 9 sau khi xảy ra vụ án, người này cũng chưa từng xuất hiện. Nhân phẩm của Trần Nhất Hạo cũng xấu, tác phong không đứng đắn, hơn còn từng bị xử lý kỷ luật. Ngoài ra cháu cũng đã điều tra cuộc sống riêng của anh ta. Vợ trước của anh ta tên Lưu Bội Chi. Hai người này đến với nhau do ngoại tình, sau đó được vài năm cũng ly hôn. Sau khi ly hôn thì sống với nhau bình thường. Hai người họ có quan hệ tài chính rất chặt chẽ. Hơn nữa người phụ nữ này qua lại với rất nhiều đàn ông. Nhiệm vụ bây giờ của cậu chính là điều tra người phụ nữ này, cho dù là vì tình hay vì tiền. Cô ta cũng có động cơ gây án. Hiểu chưa? Đã hiểu. Chú Tiền, cháu đi đây, đi đi.
hẹ xào tôm khô. Còn tôm khô không? Đây. Thôi, hẹ xào gan dê đi. Gan dê. Miếng gan dê này ngon đấy. Phải. Vậy là đủ rồi. Canh cá trê. Có canh cá trê chưa? Chỗ đồ này thế nào? Đây đều là đồ bổ. Đừng để lát nữa phải bổ sung. Không đâu. À đúng rồi. Chưa ghi trứng cá. Trứng cá. Đúng. Bác sĩ Trương nói người mang thai nên ăn trứng cá cho em bé thông minh. Bà xem, đứa bé này mà được sinh ra, nháy mắt nó sẽ gọi chúng ta là ông bà nội. Đúng là vui mà. Được rồi, nó không phải cháu chúng ta mà là Na Tra thì có. Mau cất đi. Đừng để người ta nhìn thấy. Cất đi. Hai người nói gì mà vui thế? Không có gì. Không mua cái gì. Nhiều đồ ngon vậy sao? Rau xanh thôi. Cô xem. Cá trê. Nuôi chơi thôi. Nhà thím Trương mua tivi rồi. Cô qua xem phải. Con trai nhà cô ấy có phiếu tivi. Tối nay đi xem tivi thì sao? Nó là cái máy radio mà có người xuất hiện. Quan gia, anh cũng mua một cái đi. Tôi lấy đâu ra tiền chứ? Sắp rồi. Tôi đoán không bao lâu nữa nhà các anh sẽ là nhà giàu nhất trong ngõ chúng ta. Cô nói bậy gì thế? Ông ấy chỉ đi dán hộp giấy thôi. Sao thành người có nhiều tiền được? Bên ủy ban dân cư họp, nói nhà nước có chính sách mới sẽ trả lại tiền thuê nhà cho mấy hộ cho thuê nhà các anh. Còn quyền sở hữu nhà ở cũng sẽ trả cho mọi người. Thật sao? Tôi còn lừa anh chắc. Nhưng chuyện này vẫn trong quá trình nghiên cứu. Đừng đồn ra ngoài đấy. Thục Phân, cô yên tâm. Tôi tuyệt đối không đồn lung tung. Thục Phân, nếu thật sự là như vậy, tôi phải cảm ơn cô tử tế. Anh đừng cảm ơn tôi. Phải cảm ơn đất nước. Đúng. Cảm ơn đất nước. Được rồi, tôi tới chỉ để nói cho hai người tin tốt này thôi. Vậy tôi đi đây. Cô vào trong ngồi một lát đi. Thôi, lần sau gặp nhé. Đi thong thả nhé. Căn nhà này sẽ... ai biết là thật hay giả. Cứ nghe vậy thôi. Chú Tiền, căn nhà phía đông của viện đó chính là nhà của Lưu Bối Chi. Mấy hôm nay cô ta chỉ ở nhà, không ra ngoài. Lưu Bối Chi cũng không họ hàng gì, chỉ có một cháu trai tên Lưu Vạn Minh, được cô ta nuôi từ nhỏ. Trước đây làm ở đội địa chất. Chú Tiền, chú uống rượu ít thôi. Rượu không tốt cho sức khỏe. Cái tiền Ni vẫn còn. Chú, có phải chú vẫn giận vì chuyện hôm đó không? Cháu thật sự không có quan hệ gì với cô gái đó. Đó là chuyện của cậu, không cần nói với tôi. Chú, có lời này cháu phải nói. Cho dù sau này thế nào, Tiền Ni mãi mãi ở trong trái tim cháu. Cho dù chú có nhận cháu hay không, chú mãi là ba vợ của cháu. Đừng nói lung tung nữa. Nhóc, gần đây có nhà vệ sinh không? Có chứ. Con đường kia và chỗ đường kia đều có nhà vệ sinh. Sao thế? Chú muốn đi vệ sinh à? Ý tôi là đầu và tay của thi thể ấy vẫn chưa tìm thấy. Rất có thể bị vứt trong nhà vệ sinh. Từ ngày mai, cậu đi dọn mấy cái nhà vệ sinh gần đây cho tôi, xem có phát hiện không.
Cái mùi này. Chú Tiền, cháu đã thay bộ đồ khác rồi. Cháu báo với chú trước. 8 nhà vệ sinh trong phạm vi 1 cây số. Cháu đã dọn hết rồi. Không có phát hiện gì. Ăn cơm chưa? Chưa nữa. Có phải chú đã biết sẽ không có kết quả rồi không? Thật ra cháu cũng thấy sẽ không có kết quả. Chú nghĩ đi. Nếu hung thủ ném thi thể lên tàu hỏa, vậy hắn không thể ngu ngốc tới mức ném đầu và tay ở cạnh nhà mình được. Tất nhiên, đây chỉ là suy đoán cá nhân của cháu. Cháu không nắm chắc, cho nên cháu mới phải dọn nhà vệ sinh. Nhất định chú cũng nghĩ tới điều này. Nếu chú đã nghĩ tới điều này mà vẫn bảo cháu dọn, vậy thì chỉ có một nguyên nhân. Đó là chú muốn kiểm tra cháu. Im miệng. Đi ăn cơm đi. Vậy cháu đi trước đây. Thảo nào Tiền Đi nhà mình thích nó như vậy. Chú Tiền, cô ta ra ngoài rồi. Người phía sau không lẽ là... Người đó tên Lưu Vạn Minh, là cháu trai của Lưu Bối Chi. Vệ Quốc. Lái xe đuổi theo xem họ làm gì. Vâng. Vụ án này được phá thành công. Trong cục đặc biệt tuyên dương đồng chí Tiền Hữu Căn, đồng chí Tôn Vệ Quốc, hai người đã theo dõi nhà của nghi phạm xuyên đêm. Vì thế mà vụ án nhanh chóng được phá. Chúng ta chúc mừng họ nào. Được rồi, đại hội tuyên dương kết thúc tại đây. Đúng rồi. Chiều nay căng tin có tiệc mừng công. 6:30. Không ai được tới muộn. Biết chưa? Biết rồi. Mỗi người 2 chai bia. Tôi ngoại lệ nhé. Tan họp đi. Lát nữa đi tắm đi. Ba, chú Tiền, tối nay con không đi đâu. Con vừa nhận được vụ án. Một băng cướp đeo mặt nạ cướp sòng bạc. Thủ pháp gây án rất giống với vụ án con nhận trước đây. Con phải đi xem. Đừng. Thế sao mà được? Ngựa mệt còn phải uống chút nước rồi đi dạo. Ăn cơm xong đã. Uống vài ly với chú Tiền rồi ngủ một giấc. Có chuyện gì thì sáng mai rồi nói. Đừng nghe anh ta. Tôi nói này, người trẻ phải tập luyện. Ba đồng ý. Đi đi. Được. Ba, chú Tiền,
Con đi trước đây. Tôi còn muốn uống vài ly với cậu kìa. Con trai tôi. Anh quan tâm làm cái gì? Tôn Quang Đại, con trai anh giỏi hơn anh nhiều. Vậy sao? Anh cũng quan tâm về bản thân đi. Tân Lan, dừng. Bây giờ anh như bà thím tổ dân phố vậy. Cứ lại nhảy mãi. Đi đi, đi uống rượu. Hôm nay chúng ta kiếm chai rượu ngon. Tất nhiên rồi, anh mời tôi. Vụ án được phá rồi. Phá án rồi. Chút tật xấu mà mãi không sửa. Ba, con về rồi. Vụ án thế nào rồi? Vẫn là đám đó. Từ lần trước sau khi bị con đuổi bỏ chạy, chúng vẫn chưa từng lộ diện. Con thấy chắc chúng bí bách không chịu nổi. Vừa xuất hiện đã cướp 3 sòng bạc. Những kẻ đánh bạc trong đó toàn là những người buôn bán lặt vặt quanh đó. Nhiều người vừa mới ra tù. Giống y hệt vụ ông Quách béo hồi trước. Nếu ba không dùng gậy đánh thì cũng không chịu nói thật. Ba nói này, phá án cũng giống như ăn cơm. Cơm thì con phải ăn từng miếng một. Vụ án thì con phải phá từng cái một. Con hiểu không? Có manh mối chưa? Không có bất cứ manh mối gì. Khó. Biết khó rồi à? Bà nói này, làm công an đâu phải dễ. Tất nhiên, nếu con gặp khó khăn về vấn đề tư duy phân tích vụ án, thì có thể tìm chú Tiền giúp đỡ. Anh ta khá thích con đấy. Thích con sao? Ba không biết đâu. Chú ấy suýt thì dày dò con tới dày dò con là đúng. Nếu anh ta ghét con đã không thèm để ý tới con. Nhưng ba, đi theo chú Tiền đúng là học được nhiều. Anh hỏi con chuyện này. Con và Dương Đan thế nào rồi? Ba xem con bận thế này, nào có sức lo chuyện ấy. Con vì quá bận, nên ba thấy con cần có người chăm sóc. Ba xem, tối nay ba ăn cái này à? Ăn cái này cũng ngon mà. Ba mới cần người chăm sóc. Ba không cần. Ba dành thời gian thăm mẹ con đi. Được. Bận nốt việc này. Ba là đàn ông, ba phải chủ động chứ. Con nói chuyện với ai thế? Ba phát hiện con ở với Tiền Hữu Căn vài ngày. Đúng là giỏi rồi đấy. Biết đối phó với phụ nữ thế nào rồi. Giờ quay ra dạy ba hả? Không phải. Con ăn cơm đi. Ba không ăn sao? Chú Tiền, Hiếm, ba mẹ cháu cứ như thế thật sự không được. Hai người phải nghĩ cách giúp cháu. Cái tính của Tôn Quang Đại, vừa sợ ăn vừa sợ bỏng miệng. Vệ Quốc, thật ra chuyện này rất đơn giản. Dẫn ba cậu tới nhà ông ngoại cậu. Gặp mẹ cậu thì ôm hôn. Bảo đảm xong chuyện. Ông này, ông nói gì thế? Vệ Quốc, đừng nghe ông ấy nói. Thật ra ba mẹ cháu đều là người hay ngại. Trong lòng luôn có nhau. Ngày mai Thím đi tìm mẹ cháu nói chuyện. Cảm ơn Thím. Chúng ta không nói chuyện này nữa. Vệ Quốc, vụ án thế nào rồi? Có manh mối chưa? Vẫn chưa. Được, ngày mai tôi tới cục phân tích giúp cậu. Vậy thì tốt quá. Nếu có chú giúp, chắc phá được vụ án. Chú Tiền, cháu làm học trò của chú nhé. Đừng có được voi đòi tiên. Muốn làm học trò của tôi à? Cậu chưa đủ trình đâu. Ngay cả con trai tôi
Tôi còn chưa dậy nữa là. Nhưng bà cháu nói rồi, có thua có chịu. Thằng nhóc kia đang đợi tôi hả? Thôi rồi, để sau tính tiếp. Tôi phải quay về rồi. Bên Tân Cương đang cần tôi. Chị em mình cứ nói thẳng với nhau đi. Về chuyện cô với anh Tôn ấy, cô thật sự nghĩ thế nào? Vệ Quốc nói với tôi, Quang Đại luôn cảm thấy khi anh ấy xông pha nơi tiền tuyến, tôi đã đâm sau lưng anh ấy. Chuyện đó, chỉ vì điều đó thôi, anh ấy cũng sẽ không tha thứ cho tôi. Nếu tôi với anh ấy không thể trở lại như xưa, thì tôi thà ở lại Tân Cương một mình. Cô là người có nỗi khổ riêng, tôi thì không có học thức. Nhưng tôi sống theo lẽ thường. Có mâu thuẫn thì phải nói rõ, có khúc mắc thì phải gỡ bỏ. Nếu cô nhất định muốn đi, thì trước khi đi phải nói rõ ràng với anh Tôn. Thấy hai cha con họ bây giờ sống tốt như vậy. Hơn nữa, tôi cũng đã quen với cuộc sống ở Tân Cương rồi. Nói bậy, một gia đình thì phải sống bên nhau. Chuyện nhà cô, tôi phải lo. Cô không đi tìm anh Tôn đúng không? Vậy tôi mặc giày đi tìm anh ấy. Chị, cô đừng lo nữa, tôi sẽ đi tìm anh ấy. Anh Tôn, Xuân Hoa, sao vậy? Có chuyện gì không? Tân Lan sắp đi rồi. Tôi khuyên kiểu gì cô ấy cũng không nghe. Anh đi nói chuyện với cô ấy đi. Chuyện này cũng đã qua nhiều năm rồi. Hồi đó, cô ấy đã khổ sở biết bao. Nhớ năm xưa, anh thì chẳng đói hoài gì cả, chỉ lo đấu tranh với đám người kia. Còn vợ con thì sao? Nếu không có Tân Lan, anh nói xem Vệ Quốc có ngày hôm nay không? Tân Lan chịu khổ rồi. Đừng để cô ấy rời quê hương đi nữa. Cục trưởng. Xuân Hoa, Đại Lưu, sao thế? Hai người bận đi. Xuân Hoa, cảm ơn cô. Đi thôi.